như chúng ta đã thấy thì doanh thu năm 2020 đã giảm hơn so với 2019, nhưng mà còn về mức độ hiệu quả thì sao thưa anh? Thì đúng là tuy doanh thu đã giảm đi khoảng 10% so với năm trước và lợi nhuận gộp thì cũng giảm đi khoảng tầm 13%. Về biên lợi nhuận gộp thì VRE vẫn duy trì được ở mức rất là ấn tượng 45,9% so với năm ngoái là 47,6%, tức là suy giảm không đáng kể. Và biên lợi nhuận sau thuế của công ty vẫn đạt được 28,6% so với 30%. Thực sự đây là một mức rất hấp dẫn vì không phải doanh nghiệp nào cũng thể có mức biên lợi nhuận sau thuế lên tận 30% như thế. Chào đón tất cả quý vị đang quay trở lại với chương trình Chứng khoán không ngán và tôi là Thanh Huyền, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong chương trình hôm nay. Và xin giới thiệu tới quý vị vị khách mời rất đặc biệt của chương trình ngày hôm nay, chuyên gia đầu tư anh Việt Anh. Xin chào Thanh Huyền, xin chào các bạn. Anh Việt Anh thân mến, ở số trước thì chúng ta đã nói đến mã VIX Vingroup đúng không ạ? Vậy thì còn ngày hôm nay không biết là anh Việt Anh sẽ mang tới mã cổ phiếu nào đây? Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục đi vào phân tích mã VRE, cũng là một trong những công ty lớn ở trong tập đoàn hệ sinh thái của Vingroup. Dạ vâng. Nói về VRE Vincom Retail đúng không anh? Thì chúng ta sẽ nói đến lĩnh vực bán lẻ. Vậy thì không biết là thị trường bán lẻ của Việt Nam trong những năm gần đây thì diễn biến như thế nào và có dấu hiệu tăng trưởng như thế nào trong thời gian tới không anh? Ngành bán lẻ là một trong những ngành mà phát triển mạnh nhất của Việt Nam, một trong những cái mũi nhọn tăng trưởng của chúng ta. Bởi vì chúng ta là một đất nước có dân số rất là trẻ và cái tỷ lệ mà dân số bắt đầu gia nhập cái nhóm trung lưu ấy càng ngày càng gia tăng. Cái lượng mà đô thị hóa, tốc độ tăng trưởng nhanh, thành ra là cái tiềm năng của ngành bán lẻ của chúng ta về dài hạn là rất là mạnh. Thì chúng ta có thể thấy trong cái số liệu ở đây thì trong 5 năm qua thì trung bình cái tăng trưởng của tổng mức bán lẻ đâu đó năm nào cũng tầm trên 10%. Dĩ nhiên chúng ta có thể thấy là cái số liệu của năm 2020 vừa xong ấy là một năm rất là đặc biệt khi chúng ta bị dính phải cái đợt Covid đấy và chúng ta có những giai đoạn giãn cách xã hội, dẫn đến việc là cái ngành bán lẻ trong năm 2020 nó bị tệ đi khá là nhiều. Thế nhưng mà dĩ nhiên là cái triển vọng tiếp theo trong năm 2021 này nó vẫn còn phụ thuộc nhiều vào cái việc mà bình thường hóa lại hoạt động của chúng ta sau dịch như thế nào. Vậy thì thị trường bán lẻ thì chia thành những phân khúc như thế nào thưa anh? Theo như mình thấy thì chúng ta có thể chia thị trường bán lẻ thành hai nhóm. Tức là cái phân khúc mà thị trường bán lẻ truyền thống, tức là chẳng hạn như em đi ra đường đúng không? Có rất là nhiều cửa hàng, cửa hiệu rồi những cái cửa hàng truyền thống ấy. Và thứ hai là phân khúc là thị trường bán lẻ hiện đại, là chẳng hạn như là những trung tâm thương mại kiểu mới. Thì trong cái nhóm các kênh bán lẻ hiện đại này thì hiện tại như cái bảng trên biểu đồ đây chúng ta thấy là trong 3 năm qua số lượng trung tâm thương mại vẫn tăng trưởng rất là đều. Và cuối năm 2020 thì chúng ta có khoảng 110 trung tâm thương mại trên cả nước. Trong đó thì đã khoảng tầm 70-80% là thuộc sở hữu của Vingroup rồi. Dạ, có thể nói là quy mô và tốc độ của thị trường bán lẻ hiện đại thì ngày càng là phát triển và cái tốc độ phát triển rất là nhanh đúng không anh? Vừa rồi thì anh Việt Anh đã đem đến cho chúng ta một bức tranh toàn cảnh về thị trường bán lẻ Việt Nam thời gian gần đây cũng như triển vọng trong tương lai. Vậy thì còn với mã VRE Vincom Retail thì sao? Anh Việt Anh hãy chia sẻ cụ thể hơn cho quý vị khán giả cùng biết ạ. Vâng, thì chúng ta sẽ nói qua về cái mô hình của VRE nhỉ. Thì chúng ta thấy là họ là phát triển những cái trung tâm thương mại và cho thuê. Thì chúng ta có thể nhìn thấy là tốc độ tăng trưởng của họ rất là nhanh. Trên biểu đồ thị đây mọi người nhìn thấy là từ năm 2015 cho đến nay trải qua 6 năm thì số lượng trung tâm thương mại đã tăng gấp 4 lần, từ 22 trung tâm thương mại lên 80 trung tâm thương mại, và tổng diện tích sàn từ 880.000 lên đến 1.650.000 mét vuông cho thuê, tức là tăng trưởng cả về số lượng trung tâm thương mại và diện tích sàn. Tốc độ tăng trưởng này là 14% một năm, là một tốc độ tăng trưởng khá là ấn tượng. Và cho đến năm 2026 thì theo kế hoạch của Vingroup thì tôi nghĩ là họ sẽ mở diện tích sàn lên đến hơn 5 triệu mét vuông, và số lượng trung tâm thương mại hiện tại là đang chiếm ở trên 43 tỉnh thành, thì lúc đấy sẽ phủ trên hết cả 63 tỉnh thành luôn. Có lẽ là khi mà dạo một vòng quanh Hà Nội, thành phố Hà Nội của chúng ta thôi thì cũng có thể thấy rất nhiều những trung tâm thương mại bán lẻ đúng không ạ? Và với quy mô cũng rất là khác nhau. Vậy thì không biết là đối với ngành hàng bán lẻ hiện đại thì cụ thể có những loại hình kinh doanh như nào? Thì chẳng hạn như đối với Vincom thì tôi thấy họ là có 4 dòng. Tức là họ có 4 loại hình trung tâm thương mại khác nhau, bao gồm Vincom Center,
Megamall, Vincom Plaza và Vincom Cộng. Có thể nói ngay như ở thành phố Hà Nội của chúng ta thì có lẽ là ai cũng biết đến thương hiệu của Vincom Bà Triệu hay là Vincom Nguyễn Chí Thanh, Vincom Trần Duy Hưng, đúng không anh? Vậy thì không biết là các siêu thị Vincom này thì thuộc loại hình nào anh? Bà Triệu thì theo như Thanh Huyền dự đoán sẽ thuộc vào Vincom Center. Đúng rồi, thì thực ra chúng ta có những cái Vincom Center sau này, Bà Triệu này, Metropolis này, Vincom Phạm Ngọc Thạch này, Trần Duy Hưng là đi Capital ấy, rồi Vincom Center ở trong Hồ Chí Minh thì có Landmark 81, Nguyễn Chí Thanh, Vincom Center ở Đồng Khởi và có Megamall như kiểu là ở Thảo Điền. Thì đấy là toàn những cái trung tâm lớn nhất của họ. Ngoài những các loại hình truyền thống đấy ra thì trong năm nay cái mô hình du lịch bán lẻ cũng được họ thí điểm triển khai. Thì cái khu mà du lịch Grand World Phú Quốc ấy có mô hình du lịch bán lẻ 24/7. Cái khu trung tâm giải trí Phú Quốc United Center ấy, Vincom Retail cũng sẽ tiếp tục quản lý cái diện tích 85 hectare ở đấy. Trong đấy có khoảng 900, gần 1.000 shop house ở đấy cũng được khai thác bởi Vincom Retail. Vậy thì nguồn doanh thu chủ yếu của Vincom Retail thì đến từ đâu thưa anh? Bởi vì kinh doanh trung tâm thương mại đúng không ạ? Thì cái nguồn doanh thu chủ yếu của họ sẽ đến từ cái việc họ cho thuê mặt bằng. Thì hiện tại họ đang có 3 nhóm khách hàng chính. Một là những cái thương hiệu quốc tế lớn, hai là những cái thương hiệu mới của Việt Nam, và thứ ba là nhóm khách thuê là những cái thương hiệu chuỗi, chẳng hạn chuỗi đồ ăn, thực phẩm các thứ này kia. Hiện tại là họ đã có hơn 1.000 khách hàng, tức là 1.000 thương hiệu lớn trên cả nước, bao gồm những thương hiệu rất là uy tín của nước ngoài, ví dụ như kiểu Uniqlo, Decathlon, H&M, Zara, rồi Heidi Lau, vân vân, Pizza for P. Đây đều là những thương hiệu rất là nổi tiếng, và đúng là khi mà chúng ta đặt chân vào bất kỳ trung tâm thương mại nào của Vincom thì đều dễ dàng bắt gặp những thương hiệu này, đúng không? Vừa rồi thì chúng ta đã cùng điểm qua về mô hình kinh doanh của Vincom Retail với các loại hình trung tâm thương mại và các đối tượng, các phân khúc khách hàng, đúng không ạ? Vậy thì chắc hẳn là bây giờ rất nhiều quý vị khán giả đang quan tâm đến tình hình tài chính của Vincom Retail. Xin mời anh Việt Anh cùng chia sẻ đến quý vị khán giả. Về doanh thu thì ở đây tôi có một cái bảng tổng kết về doanh thu của VRE qua các năm, thì chúng ta có thể cùng thấy là từ năm 2015 cho đến năm 2020 thì tốc độ tăng trưởng của họ rất là đều đặn. Doanh thu của họ thì đến từ hai mảng là chuyển nhượng bất động sản và cho thuê bất động sản. Cái mảng quan trọng là cái mảng cho thuê bất động sản ấy thì tăng trưởng rất là đều. Mọi người nhìn thấy là nó tăng từ 2.500 tỷ từ năm 2015 mà đến năm 2019 là 7.000 tỷ, tức là tốc độ tăng trưởng cực kỳ ấn tượng. Trong cái năm 2020 vừa rồi, tuy là chúng ta gặp phải một cái năm bị ảnh hưởng nặng nề bởi Covid, nhưng mà doanh thu của VRE vẫn giữ được mức khá là tốt là khoảng 6.000 tỷ. Nhưng mà tính tổng ra thì cả năm 2020, doanh thu hợp nhất của họ là 8.300 tỷ, tức là chỉ được khoảng 90% so với năm trước thôi. Nhưng mà tôi nghĩ là cái mức giảm 10% là khá là dễ hiểu ở trong cái trường hợp này. Bởi vì không chỉ là bị ảnh hưởng bởi dịch, thì trong cái đợt tháng 7 ấy, họ cũng có những cái chiến dịch là hỗ trợ, những cái gói hỗ trợ cho khách thuê, là giảm tiền thuê cho khách thuê đâu đó khoảng tầm hơn 860 tỷ, tức là gần 900 tỷ. Và tổng lại thì trong năm vừa rồi thì lợi nhuận của họ đạt là 2.400 tỷ, tức là tương đương khoảng 83% lợi nhuận của năm trước, năm 2019. Vừa rồi thì anh Việt Anh đã chia sẻ về những thông tin liên quan đến doanh thu của Vincom Retail. Như chúng ta đã thấy thì doanh thu năm 2020 đã giảm hơn so với 2019, nhưng mà còn về mức độ hiệu quả thì sao thưa anh? Thì đúng là tuy doanh thu đã giảm đi khoảng 10% so với năm trước và lợi nhuận gộp thì cũng giảm đi khoảng tầm 13%, nhưng mà như bảng ở đây chúng ta thấy là lợi nhuận sau thuế tổng cộng là giảm khoảng 16%, tức là còn 2.400 tỷ so với năm ngoái là 2.800 tỷ. Tuy nhiên là tôi vẫn thấy là đánh giá là thế mạnh của Vingroup rất là mạnh ở đây. Về biên lợi nhuận gộp thì VRE vẫn duy trì được ở mức rất là ấn tượng, 45,9% so với năm ngoái là 47,6%, tức là suy giảm không đáng kể. Và biên lợi nhuận sau thuế của công ty vẫn đạt được 28,6% so với 30%. Thực sự đây là một mức rất hấp dẫn, bởi vì không phải doanh nghiệp nào cũng thể có mức biên lợi nhuận sau thuế lên đến tận 30% như thế. Bên cạnh đó thì về mặt lưu chuyển tiền tệ thì dòng tiền thuần của họ rất là khỏe trong năm vừa rồi, ở mức 3.900 tỷ so với lợi nhuận dòng là 2.400 tỷ. Như vậy là chúng ta vừa điểm qua một chặng đường và theo dõi những biến động cũng như tiềm năng của mã VRE. Và một lần nữa thì xin cảm ơn anh Việt Anh với những chia sẻ rất cụ thể, hữu ích trong chương trình hôm nay. Quý vị thân mến, mã cổ phiếu VRE là mã thứ 3 trong số VN30 mà chương trình Chứng khoán không ngán đã đem đến cho quý vị ngày hôm nay.
Hy vọng rằng quý vị đã có được quyết định đầu tư của riêng mình. Hãy cùng theo dõi những mã tiếp theo tại Chứng khoán Không Ngán để cùng chúng tôi theo dõi những mã cổ phiếu tiềm năng tiếp theo nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.